negative torquing in the first and In second the incisor. finger. No, in the upper incisor. Oh, upper incisor. Yes, upper incisor. Negative torquing in the upper incisor. Yes, yes. Đang có câu hỏi là làm sao mà đặt thêm cái tọt âm vào các cái răng cửa hàm trên. Okay, this one has a lot of positive torque. Và thầy đo ở đây thì thấy là cái phần răng cửa hàm trên này đang có rất là nhiều tọt dương. So the first thing I am going to do is eliminate this positive torque. How I do that? I turn the wire and begin doing like little, very little activations like this. Thì đầu tiên thầy phải khử cái tọt dương nó bằng cách thầy xoay cái đầu kềm lại, rồi thầy vẽ những cái giống như thầy vẽ những cái bức cái xếp rất là nhỏ gần sát nhau á, giống như vẽ cong cái sợi dây theo chiều ngược lại. Cái này thầy đang dùng cái kềm gì vậy ta? Tuyết hả? Kềm kim. Thầy đang dùng kềm kim. Thì mình có thể dùng kèm hai chấu ha, cái đầu tròn, cái đầu vuông. Can we use the bird beak here? Yes. Yeah. But when you do this, look at what happened with the posterior loops. They went flare. Thì khi mà chúng ta làm trả cái đì tọt lại á, trả cái tọt âm thành tọt dương thành không á, thì hai bên nó sao nó xòe ra. We have to put the plier in the extreme part of the anterior segment, and you place your finger in the first loop and you upright like this. Thì để mà chỉnh cái đó lại á, thì mình cầm cái kềm ở cái đoạn cuối á, của cái đoạn qua răng cửa, rồi mình đẩy vô. If you see at this moment occlusally, you can see the difference. This side, from this side, it's still flared. Thì mình nhìn ở đây rất là rõ từ mặt nhai xuống á, mình thấy cái phía bên phải của thầy á, phía bên phải bên đây nè, là nó không còn cái tọt, không còn bị flare ra nữa, còn bên đây thì nó còn quật ra ngoài. You put your in this side that is flare, you put the plier, and then you push the first inward. Yeah. Mình đẩy cái lớp thứ nhất á, vào trong thì mình trả lại, mình giữ lại cái loe đó. At this moment now, I don't have torquing. Look. Bây giờ thì thầy kiểm tra là thấy không còn tọt nữa. So repeat. Let's say this is an upper. So in this case, it's upper. I don't have torquing at this moment. Bây giờ không còn tọt nữa. You want lingual torquing? No, negative tọt. Crown. Crown lingually. Yes. Crown lingually. Okay. If I want crown lingually, I have to turn, and then I do almost the same I just did. Look. Thì bây giờ mình làm giống lúc nãy thôi, nhưng mà mình xoay ngược cái dây lại, bắt đầu mình ép cái tọt âm ở đó, mình làm nhấp cái kềm thì chút một. Yes. I understand that. Little. Little by little. I learn again. Okay, now once you reach the other side, you again are with all these loops completely, flare. Okay. Thì khi mình làm như vậy á, thì mình thấy là hai bên nó lại xòe ra như thế này. Now, I place the plier here, and again I upright. Rồi bây giờ mình lại cầm giống nãy á, rồi mình lại đẩy cái lớp vào bên trong. I go to the other side. Rồi bây giờ nó theo hướng ngược lại nha, nó hướng nằm trên nha, nãy nó hướng nằm dưới. And upright.
This is, I am doing exaggerating torquing. Thầy This đang is- làm quá lố đó. This is for teaching purposes because now you have way. Với mục đích giảng dạy nên bây giờ mình thấy là có quá nhiều tọt âm trong đây. Can you see? Okay, được hết. This is the way, for me, is the easiest way to do torquing, positive, negative, or zero. The best way. Why? Because if you see the wire from the front, you're not making any, let's say, open bite tendencies or deep bite tendencies. If you see the wire from the front, you're going to see it flat. Nếu mà nhìn từ phía trước thì mình thấy nó vẫn phẳng rồi. So this kind of activation requires some practice, but you can. I always suggest to take one wire and destroy the wire. Okay. You do many things and you learn. Yeah. Thì mình cứ tập đi, mình vẽ một cái cung rồi mình cứ quậy tùm la tùm lum, mình làm hư cái cung cũng được, mình phải tập. I think you asked for another activation, no? Yes, yes. What For the was- toe in and negative torque on the lower 6 and 7. Okay. Yes. So here we have a side that I put in almost the standard position. Bây giờ là đang ở cái vị trí mà chuẩn á, cung ở vị trí chuẩn á. Let's correct this little tip forward here. Ở đây có cái tiếp forward thì thầy chỉnh lại một chút. Okay, now it's very standard position. Nó đang ở vị trí Okay, chuẩn. let's check how is the torquing of the first molar at the moment. Thầy đang check là coi cái tọt của cái răng số 6 là đang bao nhiêu. At the moment is 0. Zero. Okay, we want negative torquing. Yes, negative torque. What I do usually for do negative torquing, I place my fingers in the loop anterior to the segment. Thì muốn mà đặt tọt âm vào trong đó thì thầy giữ cầm cái ngón tay để giữ chặt cái lớp ở ngay phía trước cái Then đoạn đó. you can use the vertic or too big. Yeah. Nên dùng cái kềm tọt á, kềm tọt. So you place in the mesial part of the first molar. Đặt ở ngay cái phần gần, cái cạnh ngay cái cạnh gần của cái đoạn đó. Taking to your fingers the previous, the mesial, and you make the negative torque. The twist. Yes. You twist, you do negative torque. Rồi giờ mình Let's do xoắn cái sợi dây, Let's do a little bit more. mình xoắn sợi dây nhiều vô, mình sẽ thấy cái kia nó bay ra So luôn. this is negative torquing. But when you do this, you do negative torquing also to the second molar. Yes. If I place my plier now in the second molar, I have negative torquing a lot. Yeah, và khi mình làm như vậy thì mình cũng tăng tọt rất là nhiều ở cái răng số 7. The question is, I need that negative torquing in the second molar? Normally, yes. But if not, I can remove. How remove? You can do two things. First, I place in the distal part of the first molar and I push a little bit the loop, but not too much because it gets into the gum. Okay, now I check how is the torque. If it's okay, that's enough. But if I want to put it in 0, I take the last loop and I do the reverse that I did with the first. I do this, Yes. and now I am 0 torque. Thì như vậy là nếu mà mình muốn giảm cái tọt ở trên răng 7 á, thì lúc nãy thầy nói mình kẹp cái mỏ kềm nó ở cái phía xa của cái đoạn vô răng 6 á, rồi mình ấn cái lứt cuối cùng vô thì lúc đó mình cũng giảm tọt trên cái răng 7. Nhưng mà thông thường nếu mình ấn quá mức á, thì lúc mình gắn vô cái lứt cuối cùng nó sẽ đi vô nú, nó
sẽ dính vô nú, thường xuyên là bị như vậy, nên mình đừng có ấn nhiều quá. Mà mình vẫn muốn giảm tọt tiếp ở cái răng số 7 thì mình lại bây giờ mình lại cầm cái ngón tay vô trong cái lớp cuối cùng đó, rồi mình lại xoay ngược lại cái đoạn cuối cùng vô răng 7 á, mình xoay, mình twist á, mình phóng cái sợi dây theo cái hướng ngược lại thì mình sẽ trả tọt lại thôi. So we can do individual torquing or deep torquing or anything with any part of the wire. What Yeah. other activation you may want to practice? Thì với cái cung này thầy nói là mình có thể làm tọt cho riêng từng cái đoạn luôn, mình có thể thay đổi riêng cho cái thông tin trên cho từng răng một luôn. Còn muốn cái kích hoạt nào ở trên sợi dây này nữa mà. Toe in hả? Yes, toe in. So we in the first or second molar? Both, cả 6 cả 7 luôn cũng vậy thôi. Both. Okay. Normally towing, it's like we need a towing normally of around 20, 18 degrees. Thì cái What toe is, in thường first, cần thì what is the function of the towing in the lower? cái chức năng của cái toe in ở hàm dưới là cái gì? Cái vai trò của cái toe in ở hàm dưới là làm cái gì? To rotate the molar. To Yes, correct the crossbite, you mean? Đúng không? Correct Now, the as crossbite. the main situation with this towing, it's to produce the class 1. Because when you do that, let's say here, Thầy đang hỏi một cái câu hỏi ý nghĩa khác, có nghĩa là thường mình phải đặt cái toe in đó towing is very với ý important. nghĩa nào, với vai trò gì. Thì thầy nói là cái toe in đó thực ra là để giúp cho mình đạt được cái hạng 1. Này Let's try to show here. I have a lecture of finishing the text, but look. It's like a fruit. Now It's like a pea. This is first molar and second molar. This is lingual. This is vestibular part. thầy để ai cũng xử năng hành động. Sometimes we need towing here and towing here to do like a little space. But normally it's included in the bracket. Yes, yes. Yeah. Let's suppose you have standard. Okay. It's like, look, so you get a little bit like out here and a little bit in here, a little bit out here and a little bit in here. And the same thing with this, a little bit out here and a little bit in here. The idea is to increase this area. Okay. Then the It's the lower 6 and the lower 7. the lower 6, lower 7, lower 7, lower 6. Then here's the The distal cuspid you of have the mesial 6. cusp, Yeah. distal and the strictly distal. Okay. So when you do that, the upper 6 distal vestibular cusp can go down here. Thì đây là cũng một vấn đề mình hay thấy đó. Mình cứ cảm giác như cái răng xấu nó xoay, mà thiệt ra là mình xoay lại mà mình mệt. Thành ra thầy nói là cái tác dụng của cái toe in ở đây á, là nó tạo ra cái khoảng chỗ đó cho cái múi ngoài xa của cái răng xấu hàm dưới nó chui vô đó, thì nó tạo cái kênh hàm trên nó chui vô đó thì nó tạo ra cái kênh tắc ổn định đó.
If you look, the lower It's the molar, 14 contact of briquette, that's right, Dr. Linh. yes, Yes. but the 14 is in the 14 is in the premolar. But it's the 19 or 20. 23, I think, I don't remember that, but look, the idea, if you see now from vestibular part, you will see that the upper molar gets like a inclination like this. Yeah. Thì cái răng sáu hàm trên nó giống như nó hơi nghiêng xuống cho cái múi á, cái múi ngoài xa nó rớt vô cái chỗ đó, nó rớt vô cái khoang tạo ra bởi răng 6 hàm trên với răng 6 với răng 7 hàm dưới nhé, xin lỗi. When you have a class 2 correction and you obtain this, and you have here the second molar, lower, appears a very nice contact here. This is very nice because it's like locking the correction of the second molar, of the first molar. So this is very nice. Thì nếu mà đó cái khoảng mà cái vai trò của cái toin tạo ra đó là để cho cái múi ngoài xa đó của cái răng 6 hàm trên nó rớt chỗ đó, mà cái răng 6 hàm trên nó phải xoay hơi tiếp forward chút xíu để cái múi xa nó chui vô chỗ đó. Và thường trong hạng 2 mà nếu mình đạt được cái điểm chạm giữa cái mặt phía xa của cái ngoại phần múi xa răng 6 trên với lại cái sườn ấy của răng 7 dưới á, thì đó là một cái điểm chạm khớp rất là tốt để mà khóa khớp chỗ đó, ngăn chặn cái tái phát của hạng 2. When you see the first molar from occlusal part and you place a tube with the toe-in incorporated, you see that the distal part of the tube is higher than the mesial part. So automatically produces the toe-in. This is very nice. I like it. Thì đó là cái răng số 6 hàm dưới đó, khi mà mình đặt một cái mắc cài, một cái ống tuyết mà nó có sẵn cái toe-in này đó, thì mình sẽ thấy là cái mặt gần cái của nó sẽ mỏng hơn cái mặt xa. Thì khi mà mình đặt sợi dây vô thôi thì cái răng nó sẽ xoay theo cái hướng mà mình muốn đó. So normally with the standard brackets, if you have to do, I do like a little offset in mesial. You can do that even with your fingers. Let's say something like this. Coi như đây là mắc cài chuẩn đi không độ hết á. Thì đầu tiên á, thầy sẽ cho một cái offset ở cái vùng răng 6, có nghĩa là đưa cái mặt gần, cái cạnh gần của răng 6 ra. And after you do this, you can take the whole part of the first molar and go in. Rồi thầy cho cái toe-in vào như vậy. So you have a toe-in in the first molar section. Rồi như vậy mình tạo ra được cái toe-in mà If mình you want to muốn. do the same thing with the second molar, Nếu mà muốn làm như y chang như vậy với răng số you 7 go out thì mình lại tạo cái offset, and in. rồi sau đó lại đi vào. Then this is more or less the situation. Ok. Okay. What other activation we can practice? What? I found that on the gum-maple Y or TMA Y it's very difficult to do this because the short loop, because of the short loop. We have here a DMA wire. Thì cũng vẫn làm được, hơi đau tay. Yes. She has another problem. Sometimes she put the meal wire on and it pinch onto the gum. Oh, The yes. loops. How can we correct this? Okay. It's quite easy. It's quite easy that. Requires a little bit of practice, but let's say
I like to do the loops with a little flaring. Thầy thích mà làm những cái lúc này nó hơi chìa ra chút xíu. Okay, but let's imagine that we need more flaring, Nếu mà mình cần phải xòe nó ra hơn một chút, but without changing the torque. không thay đổi cái tọt. Because if you flare let's say the second loop, you are going to add negative torque to all the others. Thì nếu mà mình Cứ flare ra mà mình không quan tâm tới tọt đó thì coi như là mình đã tăng cái tọt âm rất là nhiều trong cái đoạn đằng sau. Let's see, I am now at the K9 area. Giờ thầy đang ở cái vùng răng nanh. If I do flaring of the loop, now all these loops are flared, but I became a little bit negative torque. Look, Thì mình vẽ cái lớp ở ngay cái chỗ răng nanh đó mà xòe ra thì nguyên những cái đoạn răng sau á là nó bị tọt âm hết. if I want to maintain the flaring but eliminating the negative torque, I have to take one by one of the sections and do first correction of the torque. I go distally, flaring of the loop. Thì nếu mà mình muốn khử cái tọt chỗ đó mà mình I go to the next. Thì mình cứ phải giữ cái lớp ở phía trước cái đó rồi mình trả tọt lại, sau đó là mình lại ra cái đoạn xa, mình giữ cái kềm ở đoạn xa của cái đoạn đó rồi mình lại le cái lớp khác ra. The torque here it's okay. Cái tọt đây ở đây đã bình thường. Here it's okay also. Ok. So, if you look at the wire from above, you're going to see that all this side, I put the loops outside. Như vậy mình nhìn thấy là nguyên cái phần đó là các cái lớp nó đều đi ra ngoài hết rồi. Nhưng mà cái tọt thì nó vẫn là không độ hết. The other side, I didn't. Ok. So this is it's very important because sometimes you get, you hurt the patient. So this is very nice to do. Okay, what other activation? Còn cái nào nữa không anh chị? Increase, for example, the premolar step. This is basic. We Yes, have to yes. increase premolar, and then depends on the loop I did in the second place, the second loop. If it's closed or if it's open. For example, this side I did a closed loop. The second one is closed loop. How I increase the extrusion of the premolars. Thì ở đây đối với lại cái lớp đóng á, thì làm sao để mà mình tăng cái chiều dọc ở cái vùng răng cổ nhỏ? The easiest way is to place the two beak into the horizontal part of the loop right here. Ở đây mình sẽ bỏ cái mỏ tròn, mỏ vuông vào trong cái khoảng đầu của cái lớp á, rồi mình bóp. We already have a big step there. You can see a big step, but now it's going to be bigger. What I do is when I look. Đó, khi mà thầy bóp như vậy, thầy mở cái lớp đó ra là nó càng tăng cái chiều dọc. Now it's way bigger, but I did here like a tip forward. Nhưng mà đồng thời thầy cũng như thầy thêm cái làm cho cái đoạn sau nó bị nghiêng á. We have to correct this tip forward. How I do that? I place my plier here and I bend a little bit distant. So now I am very nice with a very big step without tip forward or tip back. Thì lúc đó mình phải trả lại ha, mình cầm cái cầm dọc đó đó, mình ngã nó ra một chút xíu để mình trả nó lại. When I do this, normally I have to
correct because I want to extrude the both premolars. What I do usually is I take this loop distal to the premolar, and with my fingers, I open. Yes. So, Còn cái look. Còn cái lớp ở phía xa của cái răng số 5 á, thì mình cũng muốn tăng bởi vì mình muốn trồi cả hai cái răng cổ nhỏ luôn. Thì bây giờ mình cầm cái tay ở hai bên cái lớp mình mở nó ra. Okay, but when I do this, I place tick back and intrusion. I need the intrusion, but sometimes I don't need the tick back. So if I don't need the tick back, I take the loop former plier here, and I do a bend. I did a lot. Now I am in tip forward. It's too much. Okay. Thì đôi khi mình vừa cần lúng, mình vừa cần tiếp back luôn á, thì mình để vậy luôn. Còn khi mà mình không có cần cái tiếp back, mình chỉ cần lúng thôi á, thì mình dùng cái kềm twist á, để mình đặt lên cái cành ngang thứ hai của cái lớp cạnh cái răng số 5 đó, thì mình bấm một cái để mình trả lại. Okay, now I have a very big step for the premolars, both premolars. Bây giờ mình đã có cái bậc trồi rất là nhiều ở hai cái răng cổ nhỏ. What else do you want to practice? Còn cần cái gì nữa các anh chị cứ hỏi ha. Nói thầy cách thu với lại tại vì trồi lên thì rất là dở, nhưng mà thu lại lúc mình kẹp cái lớp với lại cái lớp nó xẹp lép mà, nhưng mà nó không có hết đưa đạo của đường thẳng. If we want to reduce the step, Reduce. yes. Yes. Normally we don't do that in one appointment. We do it progressively. If we have Thường thì chúng ta không làm trong một buổi đâu, chúng ta phải hạ từ từ. if we have a closed loop like this, we have here a closed loop and here we have an open loop. It's different. Normally what I do, I take the utility plier, this is the utility plier, and in the closed loop, I put my plier like this, and then I close the loop like this. When you do that, you reduce the step and you put it back. Yes. So I am going to exaggerate. Look, Thì thầy thường là với cái close loop á, cái lớp đóng á, thì thầy sẽ dùng cái kềm Venga, thầy bóp hai cái càng của cái phần ngang cái của eo lớp lại. Lúc đó thầy giảm cái bậc nhưng mà thầy lại có cái tiếp back. now I have to, if I want to correct this tick back, let's see how you can look it. I put here, and I correct the tick like this. Rồi thầy lại bỏ cái kềm tuyết hoặc là kềm hai chấu vô á, thì bóp lại ở cái góc của cái phần ngang á, đó, thì trả nó lại. If I want to reduce the posterior step here for the second premolar, I can do the same thing. I put the plier here, and I do this. Okay? Mà thường á, mình có hay có vấn đề ở cái lớp răng cửa. But Cái lớp now, răng cửa đó mình hay muốn lúng răng cửa nhiều cái hồi nó stress, phải không? Phải không? Ok. okay, I do this. Và hỏi thầy coi có cách nào khác không? Tức là làm sao mở cái khoảng lúc nó nhiều mà lại cái Thì mình biết là chắc mốt mình phải bẻ cái nó bự ra thôi. So this is lúc đó kẹp lại là xẹp lép luôn. Em cũng vậy. Thường có hay nhiều khi nó còn chéo nhau luôn, nó chéo nhau luôn, kệ nó chéo kệ nó, thì chéo nhau thì mình làm cho răng cửa nó hơi vô trong một chút, cái đó mình cũng muốn. Nhiều khi mình lười Nghĩ là vẽ cái khoảng ra. cách mà anh trồi răng 4 năm và lún một răng cửa ấy, nó sẽ chênh nhau rất nhiều nếu mà mình vừa trồi bên kia mình vừa lún. Hầu như là nó sẽ đủ và mình cần phải tăng. Nếu mà trường hợp mà tăng nhiều cái khác. when we are finishing the class 3 case, we do this. Khi mà mình kết thúc cái ca hạng 3 thì thường mình sẽ làm mình tái tạo lại cái mặt phẳng nhai phía sau á, thì mình sẽ phải có một cái tiếp forward ở răng số 6, số 7
We do nó vào. this, look, we do this, and we do the same thing in the last loop. We do this. I am exaggerating the bends, but look, now we have like a tip forward, very Pronounce. big, pronounced in the first and second. This with the check elastic, with the check elastic to extrude lower posterior in the gastric. Dạ. Thì thường ở hạng 3 á, thì mình sẽ lúc kết thúc mình muốn làm dốc cái mặt phẳng nhai ở đó, nên mình sẽ làm cho cái đoạn răng 6 răng 7 nó có cái tiếp forward vậy đó, đi lên cộng với lại cái thun check elastic thì nó sẽ trồi hai cái răng đó và nó hơi giống như nó nghiêng cái răng lên. Okay, another one or it's okay? Ổn chưa anh chị, còn hỏi gì không ạ?